Địa điểm mà các bạn đang nhìn thấy có tên là Sonisata, một di chỉ khảo cổ nổi tiếng nằm tại Bulgaria bên bờ Biển Đen. Nơi đây được coi là đô thị đầu tiên trong lịch sử châu Âu. Nó đã từng có một thời kỳ phát triển thịnh vượng. Những cổ vật được tìm thấy chứng tỏ rằng cư dân của Sonisata từng có một cuộc sống rất sung túc. Tất cả là nhờ một loại tài nguyên quan trọng chi phối toàn bộ thế giới cổ đại. Nó là khởi nguồn cho sự thịnh vượng cũng như sự suy tàn của nhiều quốc gia. Người ta đánh nhau vì nó, đàm phán hòa bình cũng vì nó. Thế giới cổ đại gọi nó là vàng trắng. Trong video này, chúng ta sẽ cùng tìm hiểu cách mà loại tài nguyên vô giá này đã chi phối toàn bộ thế giới. Hãy tìm một bãi biển bằng phẳng, xây những ô ruộng nhỏ như thế này ở độ thấp vừa phải sao cho chúng sẽ bị ngập bởi thủy triều. Đợi khi thủy triều rút đi và nước bốc hơi hết, bạn sẽ thu được một loại chất rắn kết tinh màu trắng, chính là muối. Ngày nay, đây là một trong những loại tài nguyên sẵn có nhất và cũng rẻ nhất. Nhưng từ nhiều thế kỷ trước, nó được ví như vàng. Nhiều thành phố trở nên thịnh vượng hoặc suy tàn vì nó. Nhiều cuộc chiến tranh khốc liệt đã nổ ra giữa các quốc gia chỉ để tranh giành muối. Có nhiều lý do để người cổ đại thèm khát muối đến vậy. Thứ nhất, nó đóng vai trò không thể thiếu đối với sự sống. Muối là một trong những chất điện giải quan trọng của cơ thể. Quá nhiều hoặc quá ít muối có thể gây rối loạn điện giải, có thể gây ra những vấn đề thần kinh nghiêm trọng hoặc thậm chí là gây tử vong. Vào thời săn bắt hái lượm, tổ tiên chúng ta thu nhận muối thông qua thịt của các loại động vật cỡ lớn. Tuy nhiên, kể từ sau cuộc cách mạng nông nghiệp, chế độ ăn của nhân loại dần chuyển sang tinh bột, dẫn đến tình trạng thiếu muối. Vì thế, tổ tiên của chúng ta phải bổ sung thêm muối vào trong bữa ăn của mình. Một trong những ví dụ tiêu biểu nhất cho hậu quả của việc thiếu muối chính là đạo quân hùng mạnh của Napoleon khi tiến vào xâm lược nước Nga vào năm 1812. Người Nga hiểu rằng họ không có cơ hội chiến thắng nếu như đối đầu trực tiếp với đội quân thiện chiến được chỉ đạo bởi vị tướng lẫy lừng nhất thời đó. Vì thế, thay vì đánh trả, họ rút sâu vào bên trong lãnh thổ mênh mông của mình, đồng thời đốt phá tất cả nhà cửa và những lương thực mà họ không thể mang theo. Cách kháng chiến tiêu thổ này cũng được nhà Trần sử dụng để chống lại quân xâm lược Mông Cổ. Mục đích là bảo toàn lực lượng và chờ đợi kẻ thù xâm lược cạn kiệt lương thực buộc phải rút đi. Đúng như dự đoán của người Nga, sau một tháng chiếm đóng Moscow, Napoleon đã buộc phải ra lệnh rút đội quân kiệt quệ của mình trở về. Lúc này quân Nga mới phản công. Tình trạng thiếu lương thực và thiếu muối đã khiến sức khỏe của binh lính Pháp kém đi nhanh chóng. Họ không còn sức chiến đấu và sức đề kháng trước những loại bệnh tật và thời tiết khắc nghiệt. Hậu quả là chỉ còn 40.000 người toàn mạng trở về từ tổng số 400.000 quân xâm lược ban đầu. Nguyên nhân thứ hai khiến cho muối trở nên quan trọng đối với người cổ đại chính là khả năng bảo quản thực phẩm của nó. Bạn có thể ngạc nhiên vì điều này. Trong thời hiện đại, chúng ta chẳng mấy khi phải bận tâm về việc thức ăn hỏng. Các công nghệ khử khuẩn, đóng gói bao bì cùng với tủ lạnh đã giúp cho thực phẩm luôn tươi ngon sau nhiều tuần hay thậm chí là nhiều tháng. Tuy nhiên, đối với người cổ đại, việc bảo quản thực phẩm mang ý nghĩa sống còn. Không chỉ bởi vì họ thiếu các công nghệ bảo quản như chúng ta ngày nay, mà quan trọng hơn là bởi thức ăn không phải lúc nào cũng sẵn có. Năng suất lao động thấp cùng với thiên tai liên tục hành hành khiến cho đời sống của người cổ đại luôn bấp bênh. Một đợt mất mùa có thể khiến cả một thành phố hoặc thậm chí là cả một quốc gia chết đói. Mà mất mùa là chuyện không hề hiếm xảy ra trong bối cảnh kỹ thuật canh tác còn lạc hậu và các giống cây trồng cao sản chưa xuất hiện. Vì thế, muốn tồn tại được, người cổ đại buộc phải tìm cách bảo quản thực phẩm để dành cho lúc đói kém. May mắn thay, họ có muối. Nó sở hữu hai đặc tính quan trọng giúp thực phẩm không bị hỏng, đó là sát khuẩn và hút ẩm. Ngày nay, sử dụng nước muối vẫn là một trong những cách phổ biến nhất để sát khuẩn và làm sạch. Còn nói về khả năng hút ẩm của muối, bạn có thể nhìn hình minh họa sau. Đây là muối vừa được lấy ra khỏi túi, còn đây vẫn là số muối đó sau 24 tiếng để ngoài không khí. Bạn có thể thấy rằng nó đã xảy ra hiện tượng mà người ta thường gọi là chảy nước. Nguyên nhân là bởi muối hút hơi ẩm từ trong không khí. Nhờ hai đặc tính sát khuẩn và hút ẩm, muối trở thành công cụ hoàn hảo để bảo quản thực phẩm. Mặc dù chưa tìm được tài liệu chính thức nào, tuy nhiên tôi tin rằng nước mắm chính là một phát minh tình cờ của người cổ đại khi họ cố gắng ướp cá vào muối để bảo quản. Ngày còn bé, tôi vẫn thường được bà nội đọc câu đồng dao này: cá không ăn muối cá ươn, con không nghe lời cha mẹ, trăm đường con hư. Do vai trò quan trọng đối với sự sống và việc bảo quản thực phẩm mà muối trở nên rất quý giá đối với người cổ đại. Quốc vương Mansa Musa của đế quốc Mali tại Tây Phi vào thế kỷ 19 được coi là người giàu nhất trong lịch sử với khối tài sản ước tính lên tới 400 tỷ đô la nếu tính theo giá trị hiện tại. Sự giàu có vô hạn của ông chính là dựa vào muối và vàng, hai loại tài nguyên quý hiếm nhất trong thế giới cổ đại nhưng lại rất dồi dào ở vương quốc của ông. Không chỉ Mali mà rất nhiều vùng đất khác cũng trở nên thịnh vượng nhờ vào nguồn tài nguyên quý giá này. Một ví dụ tiêu biểu là Ba Lan.
Thời kỳ hoàng kim nhất trong lịch sử quốc gia này bắt đầu sau khi họ phát hiện ra những mỏ muối dưới lòng đất vào thế kỷ 15. Tuy nhiên, sau khi người Đức tạo ra được loại muối tốt hơn và rẻ hơn từ nước biển, Ba Lan cũng nhanh chóng suy tàn và họ không bao giờ có thể trở lại được thời kỳ thịnh vượng như trước. Đế chế La Mã đã từng dùng muối để trả tiền lương cho binh lính, vì thế mà họ có từ salarium, nghĩa là tiền muối cho binh lính. Đây cũng chính là nguồn gốc của từ salary trong tiếng Anh. Thuế muối là một trong những nguồn thu quan trọng nhất của các chính quyền thời xưa. Mỗi khi cần tiền để xây dựng các công trình hoặc phát động chiến tranh, người ta thường tăng thuế muối kéo theo sự phẫn nộ của công chúng. Đây chính là ngòi nổ cho cuộc cách mạng Pháp vào năm 1789. Nó cũng là nguyên nhân trực tiếp dẫn đến phong trào đấu tranh giành độc lập của người Ấn Độ dưới sự lãnh đạo của Mahatma Gandhi, mà kết quả chính là việc Anh phải trao trả độc lập cho Ấn Độ và Pakistan vào năm 1947. Muối cũng đóng một vai trò quan trọng trong văn hóa cổ đại mà ngày nay chúng ta vẫn có thể nhìn thấy dấu hiệu của nó. Ở nhiều quốc gia, người ta có truyền thống thiết đãi khách bằng muối và bánh mì, chính là hai thứ quý giá nhất của các gia đình khi xưa. Trong nhiều nền văn hóa hoặc tôn giáo, người ta sử dụng muối để xua đuổi tà ma hoặc dùng muối trong các nghi lễ linh thiêng. Trong những thời kỳ nguồn cung muối bị gián đoạn, người ta phải đốt thân của một số loại cây như là ngải cứu hoặc cỏ chanh và hòa tan tro than của chúng ra nước để dùng thay muối. Vào thời kỳ kháng chiến chống Pháp, phe thực dân từng cắt nguồn cung muối lên khu vực Việt Bắc và Tây Nguyên. Đồng bào ở đây đã đối phó bằng cách sử dụng cỏ chanh. Hồi còn bé, tôi từng xem một bộ phim về thời kỳ này và tôi rất ấn tượng với một cảnh phim. Đó là khi một người phụ nữ dỡ mái chanh của nhà mình ra để đốt và bà nói rằng ăn hết cái mái nhà. Bên cạnh đó, người Ả Rập cổ đại còn sử dụng loại tro than này như một phương thuốc để chữa trị chứng đau đầu. Trong ngôn ngữ của họ, chứng đau đầu được gọi là suda. Từ đây, người La Mã gọi hợp chất chữa đau đầu này là sodanum. Năm 1807, nhà khoa học nổi tiếng Humphrey Davy trở thành người đầu tiên khám phá được kim loại đứng sau hợp chất muối ăn cũng như là hợp chất cho soda nhờ một thí nghiệm điện phân. Sau đó, kim loại này đã được gọi là sodium, chính là tên gọi tiếng Anh của kim loại natri. Và nếu như các bạn cảm thấy cái tên Humphrey Davy nghe quen quen là bởi vì ông cũng chính là người đã khám phá ra kim loại kali. Ham học đã nhắc đến kim loại này trong video số 4. Các bạn có thể bấm vào đường link ở góc màn hình để tìm hiểu thêm. Còn tên hóa học của kim loại natri lại là natrium chứ không phải là sodium, là bởi vì tên gọi này có nguồn gốc từ Ai Cập cổ đại. Người Ai Cập cổ đại chính là những người đầu tiên khai thác muối ăn với quy mô lớn. Tại phía bắc của đế chế có một thung lũng lớn được gọi là Natron. Trước kia vùng lòng chảo này từng là một hồ nước, sau khi khô cạn, phần đáy hồ để lộ ra nhiều mỏ muối ăn lớn. Vì thế mà người Ai Cập cổ đại gọi muối ăn là natron theo tên của thung lũng. Từ tên gọi này, người Hy Lạp đã đặt tên cho muối ăn là nitron, còn người La Mã thì gọi nó là natrium. Đó là lý do mà kim loại tạo nên muối ăn có tên hóa học là natrium và ký hiệu là Na. Còn trong tiếng Việt thì chúng ta gọi nó là natri. Mặc dù mức độ phản ứng hóa học thấp hơn so với kim loại mà Ham học đã nhắc tới trong video số 4 là kali, nhưng natri vẫn là một kim loại rất mạnh. Bởi vậy, chúng ta không thể tìm thấy natri tinh khiết trong tự nhiên. Khi cho natri tiếp xúc với nước, nó sẽ phản ứng dữ dội tạo lên ngọn lửa hay thậm chí là một vụ nổ. Quay trở lại với muối ăn, ngày nay chúng ta biết rằng nó chính là hợp chất natri chlorua với công thức hóa học là NaCl. Cùng với sự xuất hiện của các công nghệ bảo quản thực phẩm, công nghệ vận chuyển các loại cây trồng cao sản và cả công nghệ khai thác muối trên quy mô lớn, thứ tài nguyên này không còn giữ được vị thế sánh ngang với vàng như trước kia. Tuy nhiên, nó vẫn là một hợp chất thiết yếu cho sự sống. Chừng nào còn tồn tại trên mặt đất, chừng đó nhân loại còn cần đến muối. Đó là tất cả những gì mà Ham học muốn chia sẻ với các bạn trong video này. Nếu các bạn cảm thấy video thú vị, xin hãy nhấn nút đăng ký và dành tặng cho Ham học một like. Còn bây giờ thì xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong các video tiếp theo.